Quay về chạy em ơi. Giấy không ạ? Tiếp tục đây mà. Hello, xin chào tất cả mọi người cũng đã đến với kênh Trường Đan DC nha. Thì hôm nay tiếp tục đến với một chiếc máy cắt Kubota DC70 Plus nha anh em. Đây cũng chắc là cũng ai một idol TikTok anh em. Thấy cái bồng bề cũng màu mè lắm anh em ơi. Wow, chạy quá tốc độ anh em ơi, quá kinh khủng. Đúng là một cái chiếc máy của có thể là một TikTok idol TikTok nữa nha anh em. Quá chặt tốc độ anh em ơi. Rồi. Cái chiếc DC70 Plus này cũng còn khá là mới nha anh em. Chắc có thể làm một số vấn đề gì đó nên chạy quá tốc độ anh em. Đó, anh em nó chạy không? Quá kinh khủng, để mình zoom gần lại cho anh em coi nha, nó chạy. Tiếng máy chạy rất là im, nhẹ nhàng luôn anh em ơi. Quá nhiều YouTuber luôn nha anh em. Trong năm nay thì dàn lúa vụ hè thu tại huyện Nhân Quyền này thì nó cũng hơi thắt nha anh em. Thì đi kéo thường chỉ một máy chỉ có 2 người thôi.
xe này xe giặt quá chừng lại anh em. Đây là cái máy nghiêng nó còn chạy cỡ đó. Cái mương vàng đó, cái bánh rồi đó, để đẩy lên chứ. Bây giờ lọt 2-3 lần anh em. Lọt đâu có cái mương vàng chỗ này. Lên trên này để đẩy bậy liền. Đây là nữa. Thấy còn ngon chạy nó chạy lẹ nhưng mà ít chơi lúa. 70 nó ít ra lúa lắm. Lọt nữa rồi đó, thấy không? Đó, kìa bẻ nữa rồi. Mấy kia tao không chạy như nó đâu, tao chừa lại rồi. Chừa lại làm. Cậu cứ thẳng ra giống là làm nó để sao? Ai chạy như này. Bánh mương vàng để cho người nhân mặt. Những cái nữa sữa, mệt lắm. Quá giờ chạy anh em ơi. Giá không à? Biết cái cục này mà. Nó là cậu được 50 thôi. Được. Cục này được. Được. Xe này dữ lắm xe. Một lớp là ngon đó. một lớp 20 mấy bao anh. Một lớp gần 30 bao lúa rồi đó. Bên đây một lớp dưới không là 9 bao rồi, bển là từ giá 11-12 bao lúa đó. Được. 3 lớp nha. Gòn này được 5 mấy bao á. Để chạy được 120 đó. Đây nó thái được kia vô mà. Ngộ con bơm nước lên rồi trong bị nước không. Gật quá. Mới vừa cắt không giống rồi. 500 kg cũng gấp. Ta được 700. Rồi bỏ lắm á. Trắng nó trắng vô đây rồi. Thôi, cô đứng coi nha. Chả thế nào đốt nhậu đây à. Cái lưới ra kéo đây để có ai cắt
sẽ dùng rồi. Còn này nhiều lắm bố. Đến giữa ta trên giữa người ta tới 2 bao lận. Bé đó. Con này là nó tụi tao là bé. Nó lấy cực nhiều quá. Này còn cái nước phải ghe. Rồi chết con này trên 50. Ôi ơi đủ mẹ mình cứ chích. Chiếc đề xe 710 và lúc này chạy cũng quá tốc độ nha anh em. Đây là đất sập đó, mình chạy còn ở đó đó anh em. Đầu dạ của đất sập mà chạy cái này cái gì chị nói thì mà hơi lúng rồi đó nha anh em. Mà bài cái cụ đó còn có nữa đó. Rồi mình sẽ kết thúc cái video tại đây nha các bạn. Thì những ngày yêu thích kênh của mình thì nhớ cho mình xin một like, một share và một comment nha các bạn.